Có một con heo con, nó đi ra bờ nó ủi củ cỏ ống để ăn, vô tình bị con rắn độc cắn trúng. Vậy là con heo nó không qua khỏi. Một lát sau chủ nhà đi tìm nó thì thấy nó nằm ở trên bờ, nó đã chết. Chủ nhà mới đem nó vô để mần, rồi chủ nhà mới gọi mấy các chiến hữu nhậu chung của ổng á, lại đặng ổng chia ra người mới đem về ăn. Trong khi ổng đang làm heo thì các chiến hữu của ổng đứng xoay quanh ổng vậy nè, rồi mới hỏi ổng: con heo nó nhỏ quá à, làm món gì ăn đây ní? Ổng mới trả lời: tôi cũng không biết nữa, thôi thì mấy anh cứ đem về đi, rồi làm được món gì ăn thì cứ làm nha. Có thằng cháu đứng kế bên nó giọt miệng, nó nói: để con chỉ cho một món, bây giờ mấy chú đem về thui cho nó vàng da đi, rồi bắt đầu mình nấu món heo giả cày. Mấy ông kia mới hỏi nó: được không mày, ăn ngon không? Con đảm bảo với mấy chú, heo mà mấy chú nấu giả cày ha, là mấy chú ăn như chó.